Và kính thưa quý vị, Võ Công Muôn Dặm là một ca khúc viết theo thể điệu Pasodop của nhạc sĩ Văn Phụng. Và chúng tôi xin được hân hạnh giới thiệu đến quý vị sau đây qua phần hợp ca Bẻ Nam của ca đoàn Mân Côi. Chúng tôi xin mời hợp ca Bẻ Nam chuẩn bị. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.